Peru. Official name, Republic of Peru. Form of government, Constitutional Republic. Capital, Lima. Population, 31,331,228. Official language is Spanish, Quechua. Money, Nuevo Sol. Area, 496,224 square miles, 1,285,216 square kilometers. Major mountain ranges, Andes. Major rivers, Amazon, Ucayali, Madre de Dios. Geography. Peru is the third largest country in South America, after Brazil and Argentina. It is made up of a variety of landscapes, from mountains and beaches to deserts and rainforests. Most people live along the coast of the Pacific Ocean, where the capital, Lima, is located. Along Peru's west coast is a narrow strip of desert 1,555 miles 2,500 kilometers long. Ancient people, called the Chimu and the Nazca, first inhabited this region thousands of years ago. The coastal desert makes up only about 10% of Peru, but it is home to more than half of all Peruvians. The world's largest rainforest, the Amazon, covers nearly half of Peru. Called the selva in Spanish, this huge jungle, which also covers half of Brazil, is home to plants and animals that do not live anywhere else on Earth. Some scientists think there may even be Indian tribes there that have never seen the outside world. The second highest mountain range in the world runs through Peru. These peaks, called the Andes, are so tall and forbidding that the ancient Inca people thought they were gods. They run from north to south and can be seen from Peru's beaches 50 miles 80 kilometers to the west. The highest peak, Mount Huascaran, is 22,205 feet 6,768 meters high. People and culture. The people of Peru are a mix of many different cultures, including Indians, Spaniards, and other Europeans, descendants of African slaves, and Asians. Until recently, most people lived in the countryside, but now, more than 70% live in cities. Most Peruvians follow the Catholic religion introduced by the Spanish. Nature, because it has so many different ecosystems. Peru is home to a wider variety of plants and animals than most other countries on Earth. For many reasons, Peruvians have not had as much of an impact on their natural world as many other countries, and much of these ecosystems have been undisturbed. A 250-acre, 100-hectare plot of Peruvian rainforest is home to more than 6,000 kinds of plants. There are hundreds of species that are only found in the Amazon. To protect these plants and animals, Peru has created special forest areas called reserves. On the Pacific coast, many interesting plant and animal species have adapted to the dry desert climate. And off the coast, the Peru current nourishes huge numbers of small fish, which in turn support large populations of bigger fish and seabirds, including Humboldt penguins. Peru's mountains support special types of grasses and plants, which provide food for mammals like llamas, alpacas, and vicuñas. One plant that grows in the Andes, the Puya ramondi, grows for 100 years before blooming. Government and economy. Peru is a constitutional republic, with a president, a congress, and a Supreme Court. Peruvians are required to vote by law. Presidents serve 5-year terms and can only be elected twice in a row. Peru is one of the richest countries in the world in terms of natural resources. Gold, silver, copper, zinc, lead, and iron are found across the country, and there are reserves of oil and natural gas. Even so, jobs there can be very hard to find, and Peru remains one of the world's poorest countries. History. Peru is a very old country. The earliest inhabitants arrived there about 15,000 years ago. Societies emerged on the west coast more than 5,000 years ago and began to spread inland. These included the Chavín, the Mochi, and the Nazca. One of the most important Peruvian cultures was the Inca, who lived in Peru at around 600 years ago. Their capital, Cusco, is still a major city today. The Inca also built Machu Picchu, a famous and mysterious ancient city in the Andes. They thrived for centuries before being
Peru tên chính thức Cộng hòa Peru, hình thức chính phủ Cộng hòa lập hiến, vốn, Lima, dân số, 31.331,228, ngôn ngữ chính thức tiếng Tây Ban Nha, tiếng Quechua, tiền tệ, Nuevo Son, khu vực 496.224 dặm vuông, 1.285.216 km², các nguồn núi chính, Andes, các sông chính, Amazon, Ucayali, Madre de Dios. Môn địa lý, Peru là quốc gia lớn thứ 3 ở Nam Mỹ, sau Brazil và Argentina. Nó được tạo thành từ nhiều cảnh quan khác nhau, từ núi và bãi biển đến sa mạc và rừng mưa. Hầu hết mọi người sống dọc theo bờ biển Thái Bình Dương, nơi có thủ đô Lima. Dọc theo bờ biển phía tây của Peru là một dải hẹp của sa mạc 1.555 dặm, 2.500 km dài. Những người cổ đại, được gọi là Chimú và Nazca, sinh sống đầu tiên ở vùng này hàng nghìn năm trước. Sa mạc ven biển chỉ chiếm khoảng 10% diện tích Peru, nhưng đây là nơi sinh sống của hơn một nửa tổng số người Peru. Rừng mưa lớn nhất thế giới, Amazon, bao phủ gần một nửa Peru. Được gọi là selva trong tiếng Tây Ban Nha, khu rừng rậm khổng lồ này cũng bao phủ một nửa Brazil, là nơi sinh sống của các loài thực vật và động vật không sống ở bất kỳ nơi nào khác trên trái đất. Một số nhà khoa học cho rằng có thể có cả những bộ lạc da đỏ ở đó chưa bao giờ nhìn thấy thế giới bên ngoài. Dãy núi cao thứ hai trên thế giới chạy qua Peru, những đỉnh núi này, được gọi là Andes. Cao đến nỗi người Inca cổ đại nghĩ rằng chúng là thần, họ chạy từ Bắc vào Nam và có thể được nhìn thấy từ bãi biển Peru 50 dặm 80 km về phía Tây, đỉnh cao nhất Mount Huascan. Cao 22.205 feet, 6.768 mét. Con người và văn hóa, người dân Peru là sự pha trộn của nhiều nền văn hóa khác nhau, bao gồm người Ấn Độ, người Tây Ban Nha và những người châu Âu khác. Hậu duệ của nô lệ châu Phi và người châu Á. Cho đến gần đây, hầu hết mọi người sống ở nông thôn, nhưng hiện nay, hơn 70% sống ở các thành phố. Hầu hết người Peru theo đạo Công giáo do người Tây Ban Nha du nhập thiên nhiên. Vì có rất nhiều hệ sinh thái khác nhau nên Peru là nơi sinh sống của nhiều loại động thực vật hơn hầu hết các quốc gia khác trên trái đất vì nhiều lý do. Người Peru không có nhiều tác động đến thế giới tự nhiên của họ như nhiều quốc gia khác và phần lớn các hệ sinh thái này vẫn chưa bị xáo trộn. Một khu rừng rộng 250 mẫu Anh, 100 hecta của rừng nhiệt đới Peru là nơi sinh sống của hơn 6.000 loại thực vật, có hàng trăm loài chỉ được tìm thấy ở Amazon. Để bảo vệ những loài động thực vật này, Peru đã tạo ra những khu rừng đặc biệt gọi là khu bảo tồn. Trên bờ biển Thái Bình Dương, nhiều loài động thực vật thú vị đã thích nghi với khí hậu sa mạc khô hạn và ở ngoài khơi. Dòng chảy Peru nuôi dưỡng một số lượng lớn cá nhỏ, do đó hỗ trợ các quần thể cá và chim biển lớn hơn, bao gồm cả chim cánh cụt Humboldt. Những ngọn núi của Peru có nhiều loại cỏ và thực vật đặc biệt, cung cấp thức ăn cho các loài động vật có vú như lạc đà không bướu, alpaca và vicuña, một loài cây mọc ở Andes Puya Raimondi, phát triển hàng trăm năm trước khi nở hoa. Chính phủ và kinh tế. Peru là một nước cộng hòa lập hiến, có tổng thống, quốc hội và tòa án tối cao. Người dân Peru phải bỏ phiếu theo luật tổng thống phục vụ nhiệm kỳ 5 năm và chỉ có thể được bầu 2 lần liên tiếp. Peru là một trong những quốc gia giàu nhất thế giới về tài nguyên thiên nhiên, vàng, bạc, đồng, kẽm, chì và sắt được tìm thấy trên khắp đất nước và có trữ lượng dầu và khí đốt tự nhiên. Mặc dù vậy, việc làm ở đó có thể rất khó tìm và Peru vẫn là một trong những nước nghèo nhất thế giới. Lịch sử Peru là một đất nước rất lâu đời, những cư dân sớm nhất đã đến đó khoảng 15.000 năm trước. Các xã hội xuất hiện ở bờ biển phía Tây hơn 5.000 năm trước và bắt đầu lan rộng vào đất liền. Chúng bao gồm Chavin, Moche và Nazca. Một trong những nền văn hóa quan trọng nhất của Peru là người Inca. Sống ở Peru khoảng 600 năm trước, thủ đô của họ, Cusco, vẫn là một thành phố lớn ngày nay. Người Inca cũng xây dựng Machu Picchu, một thành phố cổ nổi tiếng và bí ẩn trên dãy Andes. Chúng phát triển mạnh trong nhiều thế kỷ trước khi